xưa tất cả các ngành nghề thành lập một cái phố Tàu là cái phố chợ lớn. Nâng sư dòng thể hiện tinh thần oai võ bất khuất. Hồi mới khởi đầu làm bằng thủ công hết, phải thức ngày thức đêm. Để một cách tự nhiên bằng những đôi bàn tay của mình làm ra thôi. Người ta thường nói chơi thì ở quận nhất, ở nhà thì quận 3, nhưng mà ăn thì phải ăn quận 5. Cộng đồng người Hoa tại Sài Gòn có một nét rất khác, đó mới gọi là chợ lớn. Ngày xưa tất cả các ngành nghề thành lập một cái phố Tàu là cái phố chợ lớn. 40 ông nhà giàu nhất nước là những người đã góp phần cho những cái lịch sử ngày xưa cho tới nay vẫn còn lưu truyền lại. Cái hình trạng chợ lớn này vẫn còn y nguyên và người ta sống ở đây nghĩ tới là cái ngày xưa. Con đường này đó ngày xưa là con đường Khổng Tử mua bán dược liệu. Sau này thành lập một cái trung tâm của làng thuốc gọi là con đường Hải Đường Lan Ông. Chú là thầy thuốc, là lương y. Chú sống ở trên con đường này là năm 1990 tới bây giờ. Cái nghề thuốc của tôi là do cha truyền con nói. Tất cả là năm đời, khoảng 300 năm. Cái nhân cái đường này là có từ ở thời bên Trung Quốc. Có hai cánh, một cánh làm thuốc, một cánh làm gõ. Đoàn Lương Sư Hồng Dân Nghĩa Đường thành lập từ năm 1936, đến nay đã được 85 năm rồi. Chú là võ sư và trưởng đoàn Lương Sư Hồng Dân Nghĩa Đường, cũng là một thầy thuốc chuyên khoa về sạch đá. Chúng tôi có một võ đường, hàng ngày các em học võ thiếu lâm châu gia. 3 lời từ cha tới tôi, bây giờ tới con trai và tới cháu nữa. Tín niệm là tinh thần của gia đình chúng tôi. Nâng sư dòng là một môn văn hóa cổ truyền, cũng là một môn thể thao. Võ thuật mới thể hiện được cái tinh thần hùng mạnh, oai võ bất khuất, ý nghĩa dư ý các tường và chiến thắng. Đoàn chúng tôi thì hiện giờ có 80 người. Mỗi lần lễ hội văn hóa thì có mặt chúng tôi rồi. Tết Trung Thu á, múa lễ phục vụ cho bà con. Trung thu là ngày ý nghĩa của thiếu nhi, các em được cùng rước đèn Trung thu. Lồng đèn này á, mình làm từ thời tấm bé rồi, 30 năm rồi. Làm lồng đèn này á, phải có sự tỉ mỉ và sự kiên trì thì mới làm được nó. Lồng đèn truyền thống á, là những cái món đồ dân gian như bằng tre, bằng kẽm, rồi dán giấy bóng kiến, rồi vẽ thì nó mới ra lồng đèn truyền thống được. Để một cách tự nhiên bằng những đôi bàn tay của mình làm ra thôi. Năm nào cũng dẫn các bé đi ra con đường Lương Nhi học á, với các em á, cầm những chiếc lồng đèn mà chạy lông tung thì mình cảm thấy nó quay về cái tuổi thơ của mình. Sau đó rồi về tới gia đình quỳ quần vô ăn bánh Trung thu rồi đón Tết Trung thu cùng các con vậy thôi. Bánh Trung thu Đông Hương Viên thịnh thành từ ngoài Bắc. Từ năm 54 là thợ đã vào đây làm truyền nghề cho chú mình là ông Lai Ngân Cọt. Chú của mình là tập luyện cho mình làm từ năm 75 cho tới nay là đã là 45 năm. Hồi mới khởi đầu làm bằng thủ công hết, hai chú cháu thức ngày thức đêm. Từ những cái lò gạch đến bây giờ là lò ga. Bánh mà để mà ngon nhất, kỹ thuật sâu sắc nhất là nấu đường. Và hai nữa là trộn nhân. Trộn nhân da phải thử đúng đạt như là cái hương vị ngày xưa hay không. Từ ngày xưa tới bây giờ vẫn giữ nguyên cái đặc trưng như vậy, vẫn ngon như vậy. Rằm tháng 7 đến rằm tháng 8 là cộng đồng người Hoa hay là toàn thành phố luôn nữa là
xôn xao để mà chờ thưởng thức những cái vị bánh trung thu đặc trưng nhất là hương vị là của người Hoa. Người ta thường nói chơi thì ở quận Nhất, ở nhà thì quận 3 nhưng mà ăn thì phải ăn quận 5. Người Việt và người Hoa sống chung với nhau qua từng năm từng tháng, nó hình thành nên văn hóa ẩm thực. Dân tộc anh là dân tộc Kinh, nhưng mà khi mà anh sinh ra và anh lớn lên thì anh lớn lên ở quận 5. Nhà anh thì cũng có truyền thống về nhà hàng. Ông nội anh là vào năm 1989 hay là 1990 gì đó thì có mở một cái nhà hàng là nhà hàng Con Cò. Sau này á, ba mẹ anh tiếp quản lại thì mẹ anh đã chuyển thành nhà hàng chay. Thì anh và bạn anh đã tiếp nối và làm lên cái bếp xanh An Duyên giống bây giờ. Món ăn Hoa mà đặc biệt thì nó có rất nhiều cái để làm nên một cái đặc biệt đó. Cái chảo xào lượng lửa lớn sẽ làm cho món ăn có cái mùi khói chảo, người nước ngoài gọi là mùi bốc hay á, nó sẽ tạo kích thích cái vị giác. Thứ hai là về gia vị, quan trọng là cái cách họ cho gia vị vào từng thời điểm như thế nào. Cái thứ ba nữa thì họ biết cách chọn nguyên liệu nào, đi với nguyên liệu nào nó sẽ hợp lý. Một cái mùi chỉ có ở quận 5 mới có được màu sắc như vậy thôi. Khi mà anh sống ở đây từ nhỏ đến lớn thì cái ranh giới giữa người Việt, người Hoa không còn là quan trọng nữa. Nó quan trọng là anh muốn anh là ai và tắm mình trong một cái văn hóa, một cái cộng đồng nào. Cái đó mới là cái quan trọng. Một điểm đặc biệt của người chợ lớn nghĩa là đầu hẻm thì có thể là người Quảng mà cuối hẻm người Tiều. Kế bên có thể là người Hải Nam, rồi người Khmer, người Chăm nữa kìa. Miễn ở khu chợ lớn là người chợ lớn thôi. Anh thì cũng ở chợ lớn lâu rồi, anh là người Tiều. Nhưng mà anh bị mất gốc. Nên anh đang muốn tìm lại cái gốc của mình qua những cái câu chuyện ở chợ lớn. Nhà người Hoa thường nhỏ lắm, không có to như nhà người Việt mình đâu. Cứ phải đi ra ngoài đường cho nó mát. Có hôm thì quýnh cờ, có hôm thì chơi mặt trượt, có hôm thì ngồi uống trà, uống cà phê. Người Hoa đi đến đâu họ làm cái hội quán để mà họ tập trung những cái người đồng hương của họ lại. Thì anh lại tìm ra được chợ lớn downtown, giống như là một cái hội quán online của những người trẻ tìm hiểu về văn hóa chợ lớn. Thì anh cũng biết được nhiều bạn lắm cùng chung một cái suy nghĩ với mình, ai cũng có thể đến để mà đóng góp những câu chuyện. Và anh rất là vui khi những gì anh viết lại có thể được chia sẻ trên cộng đồng. Khi nhắc đến cộng đồng người Hoa thì mọi người có lẽ sẽ nhớ đến Chinatown hay Hồng Kông. Thế nhưng cộng đồng người Hoa tại Sài Gòn có một nét rất khác về văn hóa, lịch sử, truyền thống, món ăn và con người. Đó mới gọi là chợ lớn.